Nếu có một quốc gia nào ở châu Âu khiến nhiều người nhầm lẫn nhiều nhất thì Bỉ chắc chắn nằm trong nhóm này. Quốc gia này chỉ rộng khoảng 30.700 km vuông, tức là gần gấp đôi Nghệ An của Việt Nam. Dân số khoảng 12 triệu người, tức là còn ít hơn cả thành phố Hồ Chí Minh sau sáp nhập, nhưng lại là nơi đặt trụ sở của Liên minh châu Âu, của NATO và của hàng nghìn tổ chức quốc tế. Điều thú vị hơn nữa là nước Bỉ hiện đại mới chỉ ra đời từ năm 1830, nghĩa là đến năm 2026, lịch sử quốc gia này mới chỉ có khoảng 196 năm. Đã vậy, người ta còn phát hiện thêm một điều rất kỳ lạ. Đó là ở nước Bỉ thì không hề có tiếng Bỉ, đó cũng là một chuyện hiếm thấy trên thế giới. Vậy thực sự Bỉ là nước nào? Người Bỉ là ai? Vì sao quốc gia này lại trẻ đến như vậy? Và vì sao trong suốt gần 200 năm họ vẫn không có một ngôn ngữ mang tên là tiếng Bỉ? Trước hết, hãy nói về tên gọi của nước Bỉ. Tên gọi Bỉ trong tiếng Việt thực ra là một tên Hán Việt, chứ không phải là người Việt tự đặt một cách ngẫu nhiên. Tuy vậy, cũng như một số quốc gia khác, tiếng Việt thường chỉ giữ lại chữ đầu tiên để gọi cho ngắn gọn. Tên gọi đầy đủ của nước này khi mà phiên âm Hán Việt phải là Bỉ Lợi Thời và rút ngắn gọi là Bỉ. Một số nước khác cũng được rút ngắn, ví dụ như là Đức Lan Tây thì rút ngắn là Đức, Ý Đại Lợi rút ngắn là Ý, Áo Địa Lợi rút ngắn là Áo, nhưng một số quốc gia không rút ngắn, ví dụ như là Bồ Đào Nha hoặc là Tây Ban Nha. Giờ hãy nói về vị trí của nước Bỉ. Bỉ là một trong số những quốc gia có vị trí địa lý đặc biệt nhất của châu Âu. Diện tích thì chỉ khoảng 31.000 km vuông mà thôi, chưa đầy 31.000 km vuông, nhưng lại nằm ở khu vực trung tâm của Tây Âu. Ở phía Bắc giáp với Hà Lan, phía Đông giáp với Đức và Luxembourg, phía Nam giáp với nước Pháp, còn phía Tây thì có biển, cụ thể là mở ra biển Bắc với khoảng 67 km đường bờ biển. Thủ đô của Bỉ là thành phố Bruxelles. Từ thủ đô Bruxelles chỉ mất khoảng 1 đến 2 giờ cao tốc là có thể đi đến Paris, Amsterdam, Luxembourg hay nhiều thành phố lớn của nước Đức. Và trong bán kính khoảng 300 km, người ta đo được quanh Bruxelles là khu vực sinh sống của hàng chục triệu người, biến Bỉ trở thành một trong những trung tâm giao thông và vận tải quan trọng bậc nhất của châu Âu. Chính vị trí ấy đã mang lại cho nước Bỉ rất nhiều lợi thế kinh tế. Quốc gia này nằm trên các tuyến đường vận tải nối Anh với lục địa của châu Âu, nối Pháp với Đức và Hà Lan. Bên cạnh đó, Bruxelles còn là nơi đặt trụ sở của Liên minh châu Âu và NATO, khiến Bỉ trở thành một trung tâm chính trị, ngoại giao, thương mại và có tầm ảnh hưởng toàn cầu dù dân số chỉ khoảng 12 triệu người. Nhưng vị trí đẹp cũng đi kèm với cái giá rất đắt. Trong hàng nghìn năm lịch sử, vùng đất Bỉ gần như luôn là nơi các cường quốc tranh giành, bởi vì ai kiểm soát được nước Bỉ, ai kiểm soát được vùng đất Bỉ thì đúng hơn sẽ có lợi thế tiến quân sang Pháp, Đức hoặc Hà Lan. Thế nên, nước Bỉ chỉ có lịch sử chưa đầy 200 năm cũng vì vị trí địa lý của họ. Đây là một trong những điều thú vị nhất của Bỉ. Nhiều người thì nghĩ rằng vì nằm giữa lòng châu Âu nên Bỉ hẳn phải là một quốc gia có lịch sử hàng nghìn năm. Thế nhưng sự thật lại hoàn toàn ngược lại. Điều có lịch sử hàng nghìn năm là vùng đất Bỉ chứ không phải là quốc gia Bỉ. Hơn 2.000 năm trước, nơi đây là quê hương của các bộ lạc Sen. Nổi tiếng nhất đó là người Bengi, cũng chính là nguồn gốc của cái tên Belgium ngày nay, dịch ra chính là Bỉ. Đến năm 57 trước công nguyên, Julius Caesar đem quân chinh phục vùng đất này và sáp nhập vào đế chế La Mã. Kể từ đó, vùng đất sau này là nước Bỉ liên tục nằm dưới sự cai trị của nhiều thế lực khác nhau mà hầu như chưa bao giờ trở thành một quốc gia độc lập. Sau khi đế chế La Mã suy tàn, vùng đất Bỉ lần lượt thuộc về Vương quốc Frank, rồi là Công quốc Burgundy, Đế quốc Tây Ban Nha, Đế quốc Áo của nhà Habsburg, nước Pháp thời Napoleon Bonaparte và cuối cùng là Vương quốc Hà Lan. Chỉ riêng việc đổi chủ liên tục trong hơn 2.000 năm cũng đủ thấy Bỉ luôn là miếng bánh mà các cường quốc châu Âu muốn giành lấy. Lý do bởi đây là một vùng đất trung tâm và ai nắm giữ được vùng đất này sẽ giữ một vị trí chiến lược ở giữa Pháp, Đức và Biển Bắc. Vì vậy trong phần lớn lịch sử, người dân nơi đây sống dưới lá cờ của các đế chế khác nhau hơn là dưới một lá cờ của chính mình. Sau khi Napoleon thất bại, các cường quốc châu Âu quyết định sáp nhập vùng đất bây giờ là nước Bỉ với Hà Lan để thành lập Vương quốc Liên hiệp Hà Lan. Mục tiêu là tạo ra một quốc gia đủ mạnh để làm vùng đệm, ngăn nước Pháp tiếp tục bành trướng về phía Bắc. Trên giấy tờ kế hoạch này nghe hợp lý, nhưng thực tế lại có những mâu thuẫn. Người dân ở miền Bắc chủ yếu nói tiếng Hà Lan, trong khi miền Nam lại sử dụng tiếng Pháp, thế là rất khác nhau. Và những mâu thuẫn ấy đã bùng nổ thành cuộc cách mạng năm 1930, được gọi là cách mạng Bỉ. Sau nhiều tháng giao tranh, ngày 4 tháng 10 năm 1830, Bỉ chính thức tuyên bố độc lập. Đến năm 1831, vua Leopold đệ nhất lên ngôi, trở thành vị vua đầu tiên của đất nước mới. Tuy nhiên, phải đến năm 1839, sau khi ký Hiệp ước London, Hà Lan mới chính thức công nhận nền độc lập của Bỉ.
Chính vì vậy, nếu tính từ khi tuyên bố độc lập năm 1830 thì đến năm 2026, thời điểm video này ra đời, quốc gia Bỉ hiện đại mới chỉ có khoảng 196 năm lịch sử, là một trong những quốc gia trẻ hơn nhiều so với vẻ ngoài cổ kính của chính họ. Vậy, người Bỉ thực chất họ là ai? Người Bỉ trước hết là một quốc tịch chứ không phải là một dân tộc thống nhất. Trên thế giới không có dân tộc nào mang tên dân tộc Bỉ cả. Hiện nay, Bỉ có khoảng 12 triệu dân, nhưng được tạo thành từ nhiều cộng đồng ngôn ngữ và văn hóa khác nhau chung sống trong một quốc gia. Cộng đồng lớn nhất đó là người Flemish ở vùng Flanders phía Bắc, chiếm khoảng 60% dân số và sử dụng tiếng Hà Lan theo biến thể địa phương. Tiếp theo là người Walloon ở vùng Wallonia phía Nam, chiếm khoảng 40% dân số. Ở giữa cái khoảng 40 và 60 của hai cộng đồng này thì có khoảng 1% dân số sinh sống sát biên giới Đức và sử dụng tiếng Đức. Bên cạnh đó, Bỉ là một trong những trung tâm của châu Âu nên quốc gia này còn có hơn 2 triệu người nhập cư hoặc có nguồn gốc nhập cư đến từ Maroc, Thổ Nhĩ Kỳ, Italia, Cộng hòa Dân chủ Congo, Rumani, Ba Lan và nhiều quốc gia khác. Trong đó Cộng hòa Dân chủ Congo là thuộc địa cũ của Bỉ. Đó cũng chính là lý do mà chúng ta nhìn thấy đội tuyển Bỉ trông rất là đa dạng. Chính vì thế, khi nhắc đến người Bỉ, người ta đang nói đến công dân của nước Bỉ chứ không phải là một sắc tộc duy nhất giống như nhiều quốc gia khác. Và bởi vì không có dân tộc nào tên là dân tộc Bỉ nên cũng không có tiếng Bỉ. Hầu hết các quốc gia đều có một ngôn ngữ mang tên mình, ví dụ như là tiếng Việt ở Việt Nam, tiếng Nhật ở Nhật Bản, tiếng Thái ở Thái Lan. Nhưng Bỉ lại là một ngoại lệ. Không hề tồn tại một thứ tiếng được gọi là tiếng Bỉ. Lý do là trước khi nước Bỉ ra đời vào năm 1830, vùng đất này chưa bao giờ có một dân tộc thống nhất hay một ngôn ngữ chung. Người dân mỗi vùng thì lại sử dụng những tiếng khác nhau. Người nói tiếng Hà Lan, người nói tiếng Pháp, người nói tiếng Đức tùy theo cái vùng của mình. Và khi nước Bỉ được thành lập, việc sáng tạo ra một ngôn ngữ hoàn toàn mới là điều gần như không thể, bởi hàng triệu người sẽ phải học lại từ đầu, kéo theo vô số khó khăn trong giáo dục, hành chính và đời sống. Chính vì thế, chính phủ Bỉ quyết định giữ nguyên các ngôn ngữ đã tồn tại từ trước. Và ngày nay, Bỉ có 3 ngôn ngữ chính thức, gồm tiếng Hà Lan ở vùng phía Bắc, tiếng Pháp ở vùng phía Nam và tiếng Đức tại một số địa phương phía Đông. Chính sự đa dạng ấy đã tạo nên một nước Bỉ rất đặc biệt. Đây là một quốc gia thống nhất về mặt chính trị, nhưng đa dạng về ngôn ngữ và bản sắc văn hóa. Một ví dụ rất cụ thể cho sự đa dạng này đó là thủ đô Bruxelles. Nếu Bỉ đã là một quốc gia đa ngôn ngữ thì thủ đô Bruxelles còn đặc biệt hơn nữa. Điều thú vị là Bruxelles nằm lọt giữa vùng Flanders, tức là cái vùng chủ yếu nói tiếng Hà Lan. Nhưng mà đa số cư dân của thành phố lại sử dụng tiếng Pháp trong cuộc sống hàng ngày. Chính vì vậy, Bruxelles được tách thành một vùng hành chính riêng mang tên vùng thủ đô Bruxelles, không thuộc hoàn toàn cái vùng nói tiếng Hà Lan, cũng chẳng thuộc hoàn toàn cái vùng nói tiếng Pháp. Theo luật, cả tiếng Pháp và tiếng Hà Lan đều có địa vị ngang nhau. Từ biển tên đường, bảng chỉ dẫn giao thông, giấy khai sinh, hộ chiếu, hồ sơ hành chính, bệnh viện cho đến các cơ quan công quyền đều phải sử dụng song ngữ Hà Lan và Pháp. Chỉ riêng việc đi tàu điện hay xe buýt ở Bruxelles, hành khách cũng sẽ nghe thông báo bằng cả hai thứ tiếng này. Không chỉ là thủ đô của Bỉ, Bruxelles còn được mệnh danh là thủ đô của châu Âu vì là nơi đặt trụ sở của Liên minh châu Âu, NATO cùng hàng nghìn tổ chức quốc tế và tập đoàn đa quốc gia. Mỗi ngày có hàng trăm nghìn người từ khắp nơi thế giới đến đây để làm việc, khiến thành phố này trở thành một trong những nơi có môi trường quốc tế nhất châu Âu. Thế nên ngoài tiếng Pháp và tiếng Hà Lan, tiếng Anh cũng được sử dụng rất phổ biến trong các cơ quan, doanh nghiệp và trường đại học. Thế nên không ít người sống ở Bruxelles có thể sử dụng thành thạo 3, thậm chí 4 ngôn ngữ, Pháp, Hà Lan, Anh và thêm cả tiếng mẹ đẻ của người ta nữa chăng? Và việc chuyển qua lại giữa những ngôn ngữ này trong cùng một cuộc trò chuyện trở thành một điều rất bình thường tại thủ đô của nước Bỉ. Nước Bỉ là một quốc gia nhỏ nhưng có ảnh hưởng rất lớn. Vâng, một quốc gia khiêm tốn, diện tích chỉ bằng gần gấp đôi Nghệ An, dân số chưa bằng thành phố Hồ Chí Minh, thậm chí còn ít hơn rất nhiều thành phố lớn trên thế giới. Thế nhưng sức ảnh hưởng của Bỉ lại vượt xa quy mô của mình. Thủ đô Bruxelles thì gọi là thủ đô của châu Âu chúng ta cũng biết được rồi. Mỗi năm hàng chục nghìn cuộc họp cấp cao, hội nghị quốc tế, các cuộc đàm phán quan trọng về kinh tế, quốc phòng, ngoại giao đều diễn ra tại đây. Vận mệnh của nhiều nơi, nhiều khu vực trên thế giới được quyết định tại đây. Nhiều quyết sách ảnh hưởng đến hàng trăm triệu người cũng được đưa ra từ đây. Không chỉ có vai trò chính trị, Bỉ còn là một cường quốc về thương mại. Bỉ cũng nổi tiếng với những đặc sản ví dụ như là sô-cô-la, bia, khoai tây chiên kiểu Bỉ và đặc biệt là ngành chế tác kim cương. Trong nhiều thế kỷ, đây là một trong những trung tâm giao dịch cắt và mài kim cương lớn nhất trên thế giới, nơi xử lý phần lớn kim cương thô trên toàn cầu. Có thể nói, Bỉ giống như một nơi giao thoa của châu Âu, nơi 3 không gian văn hóa lớn là Đức, Pháp và Hà Lan gặp gỡ và hòa quyện với nhau. Một điều rất đặc biệt. Tổng kết lại,
Đất nước Bỉ là một nghịch lý thú vị của châu Âu. Đó là một quốc gia rất trẻ, chưa đầy 200 năm tuổi, nhưng lại nằm trên một vùng đất có lịch sử hơn 2.000 năm. Đó là một quốc gia mang tên Bỉ nhưng không có tiếng Bỉ. Đó cũng là một đất nước không được xây dựng từ một dân tộc duy nhất mà từ nhiều cộng đồng khác nhau, cùng đồng ý sống dưới một lá cờ chung. Có lẽ vì thế, Bỉ thường được ví như một châu Âu thu nhỏ, nhiều ngôn ngữ, nhiều bản sắc, nhiều khác biệt, nhưng vẫn cùng tồn tại trong một quốc gia thống nhất. Và nếu thấy thú vị về câu chuyện của nước Bỉ, thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới hơn nữa là về các đề tài khác. Hẹn gặp lại trong những video sắp tới cùng bình luận viên Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành. Cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.